Chào mừng bạn đến với kênh Trần Thến Review. Ngay trước mắt là một con nhím lợn đã trúng 3 mũi tên và đang quằn quại trong cơn hấp hối. Bộ lông đầy gai sắc nhọn chính là lớp phòng thủ đáng gờm khiến bất kỳ ai cũng phải dè chừng. Dù con mồi gần như đã kiệt sức, việc tiếp cận vẫn tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm. Có thể nói, đây là một chuyến săn vô cùng thành công. Nhưng liệu thịt của loài nhím lợn này sẽ có hương vị ra sao? Đã đúng 1 tháng kể từ lần Táng Khôn săn được con lợn rừng khổng lồ. Khoảng thời gian ấy cũng nhanh chóng trôi qua, toàn bộ số thịt dự trữ giờ đây cũng đã được anh dùng hết. Vì thế, hôm nay anh lại tiếp tục lên đường. Chỉ khi không ngừng khám phá những vùng đất mới, thì cơ hội tìm thấy nguồn thức ăn phong phú mới xuất hiện. Trên lưng mang theo chiếc nỏ, tay ôm bó củi, Táng Khôn phát hiện một khoảng đất trống nằm sát vách đá. Đây sẽ là địa điểm lý tưởng để dựng nơi nghỉ chân tạm thời. Việc đầu tiên là nhóm lửa, sau đó anh chặt thêm vài cành cây còn nguyên lá, tận dụng địa hình tự nhiên của tảng đá, anh nhanh chóng dựng nên một chỗ trú đơn giản nhưng rất chắc chắn. Lối đi giữa hai vách đá vừa đủ rộng, lại mát mẻ và đón gió tự nhiên. Nhờ vậy, đây sẽ là nơi nghỉ ngơi khá lý tưởng sau hành trình dài. Hôm nay, khu rừng ngập tràn trong ánh nắng rực rỡ. Với điều kiện thời tiết như thế này, đây là thời điểm lý tưởng để Táng Khôn chủ động bước vào một cuộc săn mới. Anh nhanh chóng chuẩn bị vài thân tre thẳng và chắc, chúng sẽ được chế tạo thành những mũi tên dành cho chiếc nỏ. Việc hơ tre trên lửa không chỉ giúp thân tên cứng cáp hơn, mà còn làm chúng thẳng và ổn định hơn khi bắn. Phần đầu mũi tên được mài sắc cẩn thận để tăng khả năng xuyên thủng mục tiêu chỉ với một phát bắn. Ở phần đuôi, anh gắn thêm những lá tre đã được phơi khô, chúng tạo nên phần cánh giúp mũi tên xé gió, không chỉ giữ đường bay ổn định sau khi rời dây nỏ, mà còn giúp mũi tên bay xa và chính xác hơn. Sau khi buộc cố định từng chi tiết, chỉ cần chuẩn bị khoảng 5 đến 6 mũi tên là đã đủ. Mọi thứ giờ đây đã hoàn tất, đã đến lúc lên đường. Mang theo nỏ và những mũi tên vừa chế tạo, Táng Khôn chuẩn bị cho một cuộc săn đầy thử thách. Anh một lần nữa quyết định chủ động truy tìm con mồi giữa núi rừng, khom người men theo từng lùm cây trong rừng sâu. Tư thế này giúp Táng Khôn dễ dàng phát hiện dấu vết con mồi hơn, đồng thời cũng hạn chế tối đa nguy cơ làm kinh động những con vật đang ẩn nấp. Ngay cả rắn độc cũng khó bị giật mình bỏ chạy, bởi đây là khu rừng hoàn toàn xa lạ mà anh chưa từng đặt chân tới. Liệu nơi này sẽ xuất hiện điều gì, hay có những con mồi nào? Ngay cả Táng Khôn lúc này cũng không thể đoán trước. Sau gần 2 giờ miệt mài lần theo từng dấu vết dưới mặt đất, cuối cùng anh cũng phát hiện vài dấu hiệu bất thường, nhưng đó là dấu vết của loài vật nào thì vẫn chưa thể khẳng định. Anh lập tức bám sát theo hướng những dấu chân này, dường như phía trước đã có điều gì đó xuất hiện. Từ lúc này, mọi hành động đều phải hết sức cẩn trọng, từng bước chân được hạ xuống thật nhẹ. Ngay phía trước không xa, một cảnh tượng bất ngờ đang dần hiện ra trước mắt anh. Ngay trước mắt anh, một con nhím lợn đang ung dung kiếm ăn, dường như nó vẫn chưa hề nhận ra mối nguy hiểm đang đến gần. Đây cũng là lần đầu tiên sau một thời gian dài Táng Khôn bắt gặp loài vật này. Quan sát kích thước, có thể thấy đây là một cá thể trưởng thành khá lớn, trên lưng phủ kín những chiếc gai trắng sắc nhọn, sẵn sàng dựng đứng khi gặp nguy hiểm. Đó cũng chính là lớp phòng thủ đáng gờm của nó. Chắc hẳn nhiều người vẫn còn nhớ những đoạn video chó săn đối đầu với nhím lợn, để rồi cuối cùng cả khuôn miệng đều cắm đầy những chiếc gai sắc nhọn. Táng Khôn bắt đầu tiến sát thêm từng chút một, khoảng cách lúc này chỉ còn chừng 10 mét. Đây chính là cự ly lý tưởng để chiếc nỏ phát huy uy lực. Anh không dám tiến thêm nữa, bởi chỉ một tiếng động nhỏ cũng đủ khiến con nhím lợn cảnh giác và bỏ chạy. Mũi tên sắc được đặt ngay ngắn lên nỏ, hai tay từ từ nâng vũ khí lên thật vững, ánh mắt tập trung khóa chặt mục tiêu. Khoảnh khắc cò nỏ được bóp, mũi tên lập tức lao đi vun vút. Phát bắn đầu tiên găm trúng ngay phần lưng của con nhím lợn, bị thương, nó lập tức quay đầu bỏ chạy. Không chần chừ một giây, Táng Khôn tăng tốc truy đuổi. Tuy nhiên, chỉ một mũi tên vẫn chưa đủ để hạ gục con mồi. Anh tiếp tục bám sát phía sau, chờ đúng thời cơ thuận lợi xuất hiện, Táng Khôn lập tức chuẩn bị tung ra phát bắn quyết định tiếp theo. Đến khi Táng Khôn đuổi kịp lần nữa, con nhím lợn đã chạy thêm được một quãng khá xa, nó gục xuống mặt đất, nhưng để chắc chắn không xảy ra bất kỳ sơ suất nào, Táng Khôn vẫn quyết định tung thêm cú kết liễu cuối cùng. Theo các bạn, con nhím lợn lúc này đã thực sự gục ngã hay vẫn còn đủ sức phản kháng? Hãy để lại dự đoán của mình ở phần bình luận trước khi xem tiếp nhé. Dường như đã không còn bất kỳ dấu hiệu của sự sống. Dù Táng Khôn thử kiểm tra thế nào, nó cũng không hề phản ứng. Thế nhưng ngay khi anh chuẩn bị nắm lấy chân sau của con mồi, nó bất ngờ cử động rồi quằn quại dữ dội khiến anh phải giật mình. Có lẽ đó là những phản kháng cuối cùng trước khi gục ngã. Trong thế giới hoang dã, quy luật sinh tồn vẫn luôn là kẻ mạnh sẽ tồn tại. Sau vài phút vật lộn, Táng Khôn cuối cùng cũng khống chế được chân sau của con nhím lợn. Nhìn kích thước này, ước tính nó nặng khoảng gần 20 cân. Đây thực sự là một cuộc săn chủ động vô cùng thành công. Anh tìm một khoảng đất trống để đặt con mồi xuống, nhưng dường như nhím lợn vẫn chưa hoàn toàn buông xuôi. Nó vẫn cố gắng giãy giụa trong những khoảnh khắc cuối cùng. Sau gần 2 giờ quay trở về, Táng Khôn cũng đã có mặt tại điểm dừng chân. Lúc này, con nhím lợn đã hoàn toàn bất động. Anh bắt đầu gỡ từng chiếc gai dài trên lưng. Đây là bước đầu tiên trước khi sơ chế con mồi. Điều khiến nhiều người bất ngờ là lớp da của nhím lợn lại khá mềm sau khi bỏ hết gai. Để tiết kiệm thời gian làm sạch, Táng Khôn đặt cả con nhím lợn trực tiếp lên đống lửa. Chỉ ít phút sau, ngọn lửa bùng lên dữ dội, từ từ thiêu cháy toàn bộ phần lông còn sót lại. Nhờ vậy, công đoạn làm sạch sẽ trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Sau gần nửa giờ tỉ mỉ sơ chế, toàn bộ lớp lông đã được làm sạch hoàn toàn. Tiếp theo, để mổ bụng con mồi, Táng Khôn mang nó ra bên dòng suối. Anh cẩn thận rửa sạch rồi chia thịt thành từng phần vừa phải. Ngay cả phần nội tạng cũng được giữ lại, bởi đây đều là nguồn thực phẩm quý giá. Chúng sẽ bổ sung rất nhiều dưỡng chất cho cơ thể sau những ngày sinh tồn. Một phần được xiên riêng để nướng, còn toàn bộ số thịt còn lại được xếp thành những xiên thịt khổng lồ đầy hấp dẫn. Khi trở về lán trại, phần nội tạng sẽ được nướng trước, riêng số thịt còn lại sẽ được hun khói liên tục suốt đêm. Nhờ vậy, thịt có thể bảo quản được lâu hơn trong điều kiện rừng núi. Sau hơn 1 giờ nướng trên bếp than hồng, phần nội tạng đã chín vàng và tỏa hương thơm hấp dẫn. Từng miếng thịt mềm ngọt, béo ngậy và căng mọng, chỉ cần dùng tay xé nhẹ là thịt đã tách ra thành từng thớ lớn.
Trước khi theo dõi diễn biến tiếp theo, hãy dành 1 giây nhấn đăng ký kênh Trần Thến Review. Ngay cả thịt cừu nướng cũng khó sánh bằng hương vị này, chỉ nhìn cách Táng Khôn thưởng thức cũng đủ khiến người xem phải thèm thuồng. Những miếng thịt lớn liên tục được đưa vào miệng, chỉ sau chưa đầy nửa giờ, gần 2 cân nội tạng đã được anh ăn sạch. Quả thật, khung cảnh này khiến không ít người phải ghen tị. Con nhím lợn săn được ngày hôm qua, đủ để Táng Khôn có nguồn thực phẩm cho nhiều ngày tới. Vì vậy anh quyết định quay trở lại hang đá quen thuộc. Nơi đó đã được chuẩn bị đầy đủ chỗ nghỉ và bếp lửa, mọi thứ vẫn nguyên vẹn như trước. Việc đầu tiên là treo toàn bộ thịt nhím lợn lên để hun khói. Sau đó anh nhóm lại đống lửa và chọn một miếng thịt ngon nhất. Nhìn màu sắc của nó lúc này, thậm chí còn hấp dẫn hơn cả một miếng bít tết. Anh đặt thịt lên bếp nướng thật cẩn thận. Với độ dày như thế này, ít nhất phải mất khoảng 2 giờ, miếng thịt mới có thể chín đều từ trong ra ngoài. Nhưng trong lúc chờ đợi, Táng Khôn cũng không để lãng phí bất kỳ khoảng thời gian nào. Thế nhưng, việc săn bắt vẫn chưa thể dừng lại, bởi ở khu vực xung quanh, càng đặt nhiều bẫy thì cơ hội có thêm thức ăn càng lớn. Trong sinh tồn, chuẩn bị trước không bao giờ là thừa. Táng Khôn bắt đầu thu thập những vật liệu cần thiết để làm bẫy. Chỉ với 2 khúc gỗ ngắn, anh nhanh chóng chế tạo được bộ phận kích hoạt của chiếc bẫy. Đã khá lâu rồi, Táng Khôn mới sử dụng lại kiểu bẫy rìu quen thuộc này. Lối mòn tự nhiên dưới chân vách đá chính là vị trí lý tưởng để đặt bẫy đón những con chuột rừng thường xuyên qua lại. Dù cách thức này có phần khắc nghiệt, nhưng hiệu quả lại rất cao. Nó cũng giúp con mồi được kết thúc nhanh chóng, hạn chế phải chịu đau đớn quá lâu. Quan sát khu vực cửa hang, lượng đất mới bị đẩy ra ngoài cho thấy nơi đây có dấu hiệu hoạt động thường xuyên. Rất có thể chuột rừng vẫn liên tục ra vào khu vực này. Anh điều chỉnh lại vị trí chiếc bẫy thật cẩn thận, sau đó dùng cành cây để ngụy trang kín đáo. Với kiểu bẫy đơn giản nhưng hiệu quả này, nếu biết cách áp dụng, cơ hội tìm được thức ăn trong rừng sẽ tăng lên đáng kể. Hoàn tất việc đặt bẫy, Táng Khôn quay về thì miếng thịt nhím lợn cũng vừa chín tới. Trên đường, anh tiện tay hái thêm vài ngọn rau non, vị cay nhẹ cùng hương thơm đặc trưng, là sự kết hợp hoàn hảo với món thịt nướng. Miếng thịt nhím lợn lúc này đã chín vàng, thơm lừng và vô cùng hấp dẫn. Anh dùng lá rừng gói lại rồi xé một miếng thịt béo ngậy, đưa thẳng vào miệng thưởng thức, từng ngụm nhai chậm rãi, để cảm nhận trọn vẹn vị ngọt và độ mềm của thớ thịt. Có lẽ, cuộc sống sinh tồn đôi khi chỉ giản dị đến như vậy, một miếng thịt, một mái trú ở giữa núi rừng, và những ngày tháng tự do, không chút muộn phiền. Tất nhiên, điều đó chỉ đúng với một người dày dạn kinh nghiệm như Táng Khôn. Chớp mắt, một ngày mới lại bắt đầu. Táng Khôn nhanh chóng lên đường, tiến về con suối quen thuộc. Đêm qua, anh như có linh cảm về một điều đặc biệt, trong đầu chỉ có một suy nghĩ, hôm nay nhất định phải bắt được cá. Và quả nhiên, ngay khi đến nơi, Táng Khôn đã phát hiện mục tiêu, một con cá suối kích thước rất lớn, đang thong thả bơi trong vũng nước rộng. Thế nhưng, muốn bắt được nó giữa dòng nước rộng như thế này, không phải là chuyện đơn giản. Táng Khôn quyết định chế tạo một chiếc bẫy phù hợp. Sau khi tính toán kỹ vị trí, anh chuẩn bị chặn ngang một phần dòng suối để dồn cá vào bẫy. Làm như vậy sẽ tăng cơ hội bắt được những con cá lớn. Sau đó, anh chặt thêm thật nhiều tre nứa để bắt tay vào đan một chiếc giỏ bẫy cỡ lớn. Từng thân tre được trải thành những nan đều nhau. Trước tiên, anh đan các vòng khung chính, mỗi vòng đều được làm với kích thước chuẩn xác, rồi thu nhỏ dần về phía cuối. Tiếp đó, những thanh nan tre được đan xen để cố định toàn bộ khung. Khoảng cách giữa các nan tre được điều chỉnh phù hợp với kích thước của loài cá mục tiêu. Chỉ cần sai lệch một chút, hiệu quả của chiếc bẫy sẽ giảm đi đáng kể. Vì vậy, Táng Khôn buộc từng mối dây vô cùng cẩn thận. Dù chỉ là một chiếc giỏ bắt cá đơn giản, nhưng với anh, đó cũng là cách rèn luyện kỹ năng sinh tồn, đồng thời mang lại những phút giây thư giãn giữa núi rừng. Từng công đoạn đều được thực hiện rất tỉ mỉ. Phần miệng giỏ khá rộng, đến mức một người trưởng thành cũng có thể chui lọt vào bên trong. Khi dựng chiếc giỏ lên, chiều cao của nó còn vượt quá cả người Táng Khôn. Ở công đoạn cuối cùng, anh siết chặt toàn bộ các mối buộc, chỉ cần còn một điểm lỏng lẻo, mọi con cá mắc bẫy đều có thể thoát ra ngoài. Sau hơn 4 giờ miệt mài đan giỏ, thành quả cuối cùng cũng hoàn thành như mong đợi. Mang theo chiếc giỏ tre vừa làm, Táng Khôn quay trở lại con suối gần nơi cắm trại, một đoạn nước cạn với dòng chảy êm, chính là vị trí lý tưởng để đặt chiếc bẫy này. Trước tiên, anh dùng đá thu hẹp dòng nước, chỉ chừa lại một lối đi. Khoảng trống này vừa khít với miệng giỏ. Mọi công đoạn chuẩn bị giờ đây đã hoàn tất, chỉ cần cá bơi qua lối này, trừ những con quá nhỏ, hầu như sẽ không còn đường thoát. Con cá lớn phát hiện từ buổi sáng, vẫn đang lặng lẽ bơi trong vũng nước. Táng Khôn thử dùng sống dao để khống chế, nhưng mực nước quá sâu và con cá cực kỳ nhanh nhẹn. Cuối cùng, anh quyết định dồn nó từng chút vào chiếc giỏ tre. Sau gần nửa giờ kiên trì, con cá cuối cùng cũng bị ép vào bên trong. Chớp đúng thời cơ, anh nhanh tay khống chế phần đầu và chính thức bắt gọn con mồi. Lúc còn dưới nước, nó không có vẻ quá lớn, nhưng khi nhấc lên khỏi mặt nước, kích thước thật sự mới khiến ai cũng bất ngờ. Đây quả thực là một con cá rất lớn. Treo lên cành cây để ước lượng, nó chắc chắn nặng hơn 2 cân. Theo bạn, đây là loài cá gì? Hãy để lại đáp án của bạn ở phần bình luận nhé. Sau khi mổ và làm sạch cá, Táng Khôn quay trở về hang đá. Anh cắt một khoanh cá dày và tươi ngon. Chỉ cần chờ thêm khoảng 20 phút, món cá nướng than hồng sẽ là phần thưởng xứng đáng sau một ngày lao động vất vả.